Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh bông lan theo cái kiểu ngày xưa, bánh truyền thống luôn. Thì với cách làm này bánh xốp mềm ngon nè, mà không có bị tanh mùi trứng nữa. Bánh rất là thơm luôn. Và đơn giản nữa, dễ dàng thực hiện thì ai cũng có thể làm ngay tại nhà để có món bánh bông lan ngon để thưởng thức. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng xem video để biết cách làm nha. Ở đây thì mình dùng hai loại trứng vịt và trứng gà luôn. Thì hai loại này là 5 cái trứng nha, khoảng 300g tính luôn phần vỏ. Hai loại thì các bạn muốn thích dùng trứng gà không cũng được nữa, nhưng mà có hai loại thì nó sẽ tăng thêm cái độ béo. Một chén bột thì mình dùng cái loại bột mì, cái protein càng thấp thì cái bánh nó càng xốp ngon nha. Và ở đây là khoảng 200g đường một miếng chanh nhỏ, chút xíu muối, vani giúp cho bánh thơm hơn. Đập hết 5 cái quả trứng gà và vịt mình cho vào trong cái thau nè. Các bạn không có cần tách đồng ra ha, cứ cho hết hai lòng trắng và đỏ vô luôn. Mình cho hết lần lượt vô. Rồi bây giờ các bạn sẽ cho cái phần muối vô nè, chanh, đánh ở tốc độ chậm nha, mình đánh cho phần trứng này nó tan ra, đánh sơ qua vậy đó. Ở số 1 là vừa, chỉ cần trứng nó tan ra đều. Khi trứng đã tan hết rồi, bây giờ các bạn sẽ chia đường ra mình cho vào nha, cho vô khoảng 3 đến 4 lần chia nhỏ vậy thì mình đánh đường nó nhanh tan, và dẫn để ở số 1 để cho nó tan đường. Rồi bây giờ cho hết luôn. Khi đường đã tan rồi, các bạn sẽ tăng lên mức cao nhất để mình đánh cho trứng nó bong lên. Đánh ở mức cao nhất thì các bạn đánh xoay theo một chiều thôi ha. Mình đánh vậy nè, để chút nữa cho trứng nó sẽ nhạt lại và nó bong lên. Hỗn hợp trứng này thì mình đánh được 5 phút với tốc độ cao nhất. Các bạn thấy cái phần trứng nó sẽ nhạt hơn. Bây giờ thì mình cho vani vào trong bột, trộn đều lên nha. Phần bột này thì mình sẽ cho trực tiếp vào trong cái nước trứng luôn, nhưng mà các bạn phải nhớ rây lại để cho bột nó mịn hơn Mình cũng chia nhỏ ra. Và cái bước này các bạn sẽ trộn nha, mình không có được đánh nữa mà mình trộn đều. Rây bột sẽ giúp cho bột nó mịn, thì khi mà mình trộn vào trong trứng nó sẽ đều hơn và nó không có bị lợn cợn. Cái bánh nó cũng mịn nữa đó. Các bạn cứ trộn một chiều và mình trộn đến khi nào mà thấy bột nó hòa đều vào trong cái hỗn hợp trứng là được. Cũng không có sợ nó bị bể cái bong bóng bọt đâu. Đây, hỗn hợp của mình nó sẽ đều vậy nè, và nó có cái dạng hơi sệt sệt nè. Còn nếu mà làm nhiều thì các bạn làm đến đâu thì mình trộn bột đến đó. Như vậy thì mình làm bánh nó nở đều hơn. Mình sẽ dùng những cái khuôn bánh khọt có cái lỗ nhỏ nhỏ vậy nè, quét sơ một lớp dầu với cái chảo đầu tiên, cho cái khuôn nó nóng đều Các bạn sẽ cho bột vô, để ở mức lửa nhỏ nhất nha, để cho bánh nó chín kỹ mà nó không có bị khét Rồi bây giờ sẽ đậy nắp lại để cho cái hơi nó kín, thì bánh nó nhanh chín hơn nha. Trong khi đó thì mình cũng có chuẩn bị thêm những cái khuôn nhỏ, và mình lót cái khuôn giấy luôn để mình nướng ở trong cái nồi chiên. Có hai cách nướng, hoặc là các bạn nướng lò nướng cũng được nha, cũng chỉnh nhiệt giống y như mình nướng cái nồi chiên. Và mình cho cái khuôn vừa vừa thôi, đừng có đầy quá. Các bạn sẽ chất vô, lót ở bên dưới thêm cái khuôn nhôm là để cho cái khuôn giấy nó cố định Mình cho ít thôi, tại vì cái nồi chiên thì nhiệt nó có một ở trên thôi cho nhiều quá nó chín không đều. Đây là nho khô, các bạn rửa sạch rồi mình sẽ cho lên trên mặt bánh. Còn không thích thì bỏ qua nha, có thêm nho vô thì bánh nó ngon hơn. Mình sẽ rải đều lên trên mặt bánh. Rồi bây giờ sẽ đem đi nướng. Các bạn sẽ nướng
khoảng 180 độ C với thời gian là 10 phút. Rồi để đây nướng nha. Quay trở lại cái khuôn bánh mà mình nướng ở trên bếp. Các bạn kiểm tra thấy cái xung quanh nó, cái viền bánh nó vàng đều thì có thể mình trở bề. Và trong lúc nướng mình nhớ xoay đều cái khuôn á, để cho cái bánh nó chín kỹ và nó đều hơn á. Sẽ lấy lần lượt những cái bánh ra. Bánh nở bông và xốp mềm. Xung quanh nó thì vàng đều nè. Rất là thơm luôn á. Thì cái lò này mình cũng nướng xong rồi nè. Bánh nó vàng đều và nó cũng nở. Sẽ lấy những cái khuôn bánh này ra. Lần lượt thì các bạn thích nướng kiểu nào thì mình nướng nha. Nướng cho đến hết phần bột. Nướng bếp ga thì mình phải canh lửa và mình nhớ xoay đều. Bánh nướng xong rồi thì lấy ra khỏi khuôn và mình chất lên trên. Với một chén bột thôi mà mình ra được bao nhiêu bánh nè. Đây là bánh nướng bằng lò hoặc là các bạn nướng nồi chiên. Bánh nở đều, xung quanh thì vàng nè. Mình nướng ở trong cái khuôn giấy thì nhìn nó cũng ngon và ăn nó cũng tiện hơn nữa. Rất là xốp luôn. Nở bông mềm ha, và xốp nữa. Xung quanh thì vàng đều, không có bị khét. Bánh bông lan theo kiểu ngày xưa, vừa đơn giản mà dễ làm nữa. Thì có thể làm bằng trứng vịt hoặc là trứng gà, hoặc là các bạn làm hai loại luôn cho bánh nó ngon hơn. Vừa có độ béo mà vừa có cái độ thơm nữa, không có bị tanh mùi trứng. Đặc biệt á, các bạn trộn bột đến đâu mình làm đến đó thì bánh rất là ngon nha. Theo cái kiểu mà người bán vậy đó. Nướng khuôn nào thì sẽ trộn bột khuôn đó. Và trộn xong thì bột của mình nó sẽ có dạng hơi lõn lõn sệt sệt thì ra bánh nó mới bông mềm. Và nó không có bị chai cứng, cũng không có quá khô. Bánh nào cũng ngon hết, cũng có độ xốp hết. Rồi bây giờ mời các bạn cùng thưởng thức nha. Bánh bông lan theo kiểu truyền thống. Có độ ngọt đậm đà và thơm cái mùi vani. Bánh mà đặc biệt mình nướng thì nó sẽ có cái mùi thơm lắm. Hòa cùng với cái vị vani nữa. Ăn không hề nghe mùi trứng, không bị tanh. Xốp mềm. Và mình làm cái kiểu này thì bánh cũng ngọt nhiều nha. Nếu như thích ít ngọt hơn thì các bạn có thể giảm đường lại một chút. Và đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng với món bánh bông lan này. Đừng quên đăng ký kênh, like và chia sẻ ủng hộ kênh mình nha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.